Chúng ta biết là giải cái phương trình fx bằng 0 với fx là một hàm tùy ý là không phải một bài toán đơn giản. Tuy nhiên chúng ta có thể tìm nghiệm gần đúng của phương trình fx bằng 0 bằng cách sử dụng các thuật toán. Có 3 thuật toán thường hay sử dụng, đó là thuật toán chia đôi, thuật toán tiếp tuyến và thuật toán điểm bất động. Thuật toán chia đôi là nếu mà fx bằng 0 có một nghiệm duy nhất trong đoạn AB, thì khi ta chia khoảng AB làm 2 thì nghiệm nó sẽ thuộc vào cái đoạn là A đến A cộng B chia 2, hoặc là A cộng B chia 2 đến B. Thì làm sao biết được? Chúng ta sẽ dùng một cái định lý trong cái hàm số liên tục, đó là nếu mà f tại A cộng B chia 2 nhân f A nhỏ 0 thì nghiệm sẽ thuộc khoảng là A đoạn A đến A cộng B chia 2. Ngược lại, nó sẽ thuộc cái đoạn A cộng B chia 2 đến B. Chúng ta lấy một cái ví dụ này chúng ta lấy trong cái cuốn vi tích phân A1, ví dụ 80. Giải cái phương trình fx bằng là x mũ 3 trừ x trừ 1 bằng 0, nghiệm trong đoạn 1, 2 và sai số nhỏ hơn 10 mũ trừ 2. Thì chúng ta thấy là sau 7 bước giải chúng ta có nghiệm là 1,32 và đúng đến 2 số sau dấu phẩy. Bây giờ chúng ta sẽ dùng phần mềm Mapo để lập trình. Thì có 3 phần mềm của toán hay dùng, đó là Mapo, MATLAB và Mathematica. Nhưng mà Mapo thì chúng ta tính các cái chữ số sau dấu phẩy rất là thuận lợi. Đầu tiên chúng ta nhập cái hàm vô là x mũ 3 trừ x trừ 1. Chúng ta vẽ hình và chúng ta thấy là nghiệm nó khoảng 1,30 mấy. Hình vẽ Mapo thì người ta không có khảo sát gì cả. Mapo người ta lấy từng điểm như thế này và dùng máy người ta vẽ từng điểm thế này, nên người ta luôn vẽ hình được. Bây giờ chúng ta lập một cái dãy số khoảng nó có 2 thành phần A với B. Thì chúng ta thấy là cái đầu tiên là AB là 1, 2. Do chúng ta là biến của nó là N nên chúng ta phải xuất phát từ 0 và chúng ta sẽ tính N theo N trừ 1. Thì như vậy, như lúc nãy chúng ta thấy là khi mà f tại A thì do cái khoảng mà 2 thành phần thứ nhất nó sẽ là A và thành thứ hai nó là B. Thì nếu mà f tại A và nhân với f A cộng B chia 2 mà nhỏ hơn 0 thì nghiệm nó sẽ là trong khoảng A đến A cộng B chia 2. Ngược lại thì là trong khoảng A cộng B chia 2 đến B. Tiếp theo chúng ta lập một cái hàm đánh giá sai số là nó có 2 biến là sai số và số vòng lặp tối đa. Thì cái khoảng đầu tiên là 1, 2, sau đó chúng ta sẽ cho một cái vòng lặp for từ k đến số vòng lặp tối đa. Nếu mà cái A trừ B mà nhỏ hơn sai số chỉ tuyệt đối á, nhỏ sai số chúng ta dừng. Còn nếu không chúng ta sẽ in cái giá trị của cái A khoảng AB đó ra. Và đến khi mà nó dừng thì chúng ta thấy là cái nghiệm AB cuối cùng nó sẽ là chia cho 2, nó sẽ là ra nghiệm đây. Cộng lại chia 2 nó sẽ ra cái nghiệm gần đúng. Chúng ta sẽ giải cái bài lúc nãy với sai số là 10 mũ trừ 2. Chúng ta thấy sau 7 bước lập thì nghiệm suất của nó sẽ là 1,32 trùng với cái kết quả trong sách đây. Phương pháp giải thứ hai là phương pháp tiếp tuyến. Ý tưởng là xuất phát từ một điểm x0, chúng ta dựng cái tiếp tuyến với cái đồ thị tại x0 fx0, chúng ta tìm được điểm x1 giao với lại ux. Sau đó chúng ta tiếp tục tìm cái tiếp tuyến tại x1 fx1 và chúng ta tìm được điểm x2. Chúng ta làm lại tương tự thì rõ ràng cái dãy này nó sẽ hội tụ về nghiệm. Dùng cái phương trình tiếp tuyến chúng ta sẽ tìm được x1 theo x0 và tương tự chúng ta sẽ tìm được x n cộng 1 theo xn. Cái công thức này gọi là công thức Newton. Ví dụ giải cái phương trình fx bằng 0. Ở đây fx là x mũ 3 cộng 2x trừ 1 trên cái đoạn 01. Thì dùng cái phương pháp tiếp tuyến tính bằng tay chúng ta thấy là sau khoảng 3 bước lập thì chúng ta có nghiệm là 0,4533976 đúng đến 7 chữ số sau dấu phẩy. Bây giờ chúng ta sẽ lập trình bằng Mapo. Đầu tiên chúng ta nhập cái hàm vô x mũ 3 cộng 2x trừ 1. Chúng ta chú ý là có thể chúng ta giải bài này với cái hàm bất kỳ, miễn cái hàm đó là nó sẽ liên tục trong cái đoạn đang xét là được. Và chúng ta thấy là cái nghiệm của nó là khoảng 0,40 mấy đây. Đây, chính xác là bao nhiêu chúng ta sẽ dùng cái thuật toán tiếp tuyến. Đầu tiên chúng ta tính xn theo cái xn trừ 1. Thì chúng ta chú ý là khi n bằng 0 chúng ta lấy điểm đầu tiên là 0,5, giống như là trong cái sách người ta trình bày là lấy 0,5 nè. Rồi. Chúng ta có thể lấy một số khác cũng được.
Và sau đó là tính xn theo xn trừ 1 đây. Xn trừ 1 trừ cho xn chia cho đạo hàm của nó. Chúng ta cũng lập cái sai số. Ở đây khi nào nó ngừng? Nó ngừng tức là khi hiệu của hai số liên tiếp mà nhỏ sai số thì nó ngừng. Như vậy tôi thấy là khi mà hai cái số của cái dãy mà nhỏ hơn sai số, rõ ràng là cái nghiệm nó sẽ xấp xỉ với cái chữ số sau của cái sai số đó. Chúng ta giải cái bài lúc nãy với 7 số sau dấu phẩy. Chúng ta thấy chỉ cần 3 bước lập và nghiệm nó sẽ đúng đến 7 số sau dấu phẩy là 0,4433976 trùng với kết quả. Đây. Chú ý là do chúng ta sử dụng phần mềm nên chúng ta có thể tính tới số chữ sai số tùy ý luôn. Ở đây chúng ta có thể tính tới 100 chữ số sau dấu phẩy nó vẫn giải được 1 giây thôi. 6 bước chúng ta thấy là 100 số sau dấu phẩy, chúng ta đếm 100 số đúng luôn. Chúng ta sang ví dụ thứ hai, cũng trong cuốn vi thuật A1 là ví dụ 79, là chúng ta giải phương trình sin x bằng 1 trừ x và chúng ta lấy điểm xuất phát ở đây là không phải là 1 mà là pi chia 4. Và chúng ta sẽ tính 6 bước lập thì 4 số sau dấu phẩy là 0,15109. Chúng ta dùng Mapbo chúng ta lập trình. Đầu tiên chúng ta nhập cái hàm vô sin x cộng x trừ 1, tính đạo hàm, vẽ đồ thị. Chúng ta thấy là nó giao là khoảng 0,40 mấy đây, 0,4 mấy, 0,5 mấy đó. Rồi chúng ta chú ý là chúng ta cũng có cái dãy số giống nãy, nhưng mà chúng ta chú ý là cái nghiệm đầu tiên không phải là 0,5 mà là pi chia 4, sửa lại. Rồi chúng ta thấy là sau 2 bước lập chúng ta có nghiệm là 0,5109 trùng với kết quả của đề bài nè. Và tương tự chúng ta có thể tính đúng đến 40 số sau dấu phẩy thì số bước lập nó phải là 5 bước, đúng không? 40 số sau dấu phẩy. Phương pháp giải thứ ba là phương pháp điểm bất động. Ý tưởng là chúng ta sẽ chuyển từ việc giải phương trình fx bằng 0 về việc giải phương trình fx cộng x bằng x. Và như vậy cái dãy số chúng ta lập đó là xn cộng 1 nó sẽ bằng f của xn, thì cái xn như vậy nó gọi là điểm bất động của cái fx. Như vậy chúng ta ví dụ là chúng ta giải cái phương trình cos x bằng 5x, chúng ta sẽ chuyển về giải là phương trình là 1/5 cos x bằng x. Cái nghiệm xuất phát đây là chúng ta lấy 0,2 và chúng ta thấy là sau 4 bước lập thì cái nghiệm nó sẽ là 0,196164 đúng đến 6 số sau dấu phẩy. Và chúng ta sẽ lập trình bằng Mapbo đây. Cái hàm là 1/5 cos x. Chúng ta thấy là giao của hai điểm, một cái đường là 1/5 cos x và x thì nó khoảng gần 0,2. Chính xác là bao nhiêu? Chúng ta dùng một cái dãy số và chú ý là cái son đầu tiên là 0,2 đây. Rồi. Chúng ta dùng là do nó để bất động lên là xn nó sẽ bằng là f của xn trừ 1. Đánh giá sai số bài này thì giống với lại đánh giá sai số của thuật toán tiếp tuyến. Chúng ta thấy là sau 3 bước lập thì đúng đến 3 chữ số sau dấu phẩy. 6 số sau dấu phẩy, 11 trừ 6 mà là 0,196164 trùng với kết quả trong sách. Tương tự chúng ta có thể tính đúng đến 20 số sau dấu phẩy và cần 13 bước lập. Chúng ta đếm 20 số sau dấu phẩy.